trôi quéo quéo luôn trời. Để cái thằng câu vậy cá ăn khó biết. Cái thằng câu để vậy cá ăn khó biết. Ủa cá này cũng bự dữ bay. Đâu trời, chạy đâu dữ vậy. Cá này coi cái dữ gì. Cá này bự nhất đầu đàn luôn quý. Đây là tới điểm câu nha các bạn. Đây điểm câu này cũng rất là lý tưởng, có bè giả gì đâu nha. Câu khơi khơi vậy đó. Cái cầm lên nước tới đâu. Đó, còn lúc cây dầm nha các bạn. Nó ngang cây dầm đó khoảng chừng 1m1, 1m2 vậy. Thì nước cũng vừa lúc cây dầm mà. Nhìn chỗ này thấy cũng có lý các bạn. Ồ, ở đây cây cầu nè. Chưa tưởng nó chạy. Rồi, bị xuống dứt các bạn ơi. Háo hức quá. Các bạn nhớ chờ đón xem nha. Nước ở đây rất là cạn nha. Vậy trên này thì câu bóng câu gió vậy đó, không câu bè giả gì không có. Quá gió các bạn, hôm nay gió hơn mấy hôm trước rồi. Dạ, đổ rồi. Dứt vậy. Lấy đi, con lấy hộp bò đó đi. Chúc mà 2-3 hộp rồi. Đó. Đổ vậy là dứt nha các bạn. Ôi. Gió mà chạy nó lạnh quá trời lạnh luôn. Cây cá. Nha. Cây cá. Cây cá. Nè. Lập gì lập rồi. Cái cặn cây. Ai cặn lớn xong rồi nó bỏ. Xuống các bạn ơi. Bây giờ này nước còn lớn nha các bạn. Nước còn lớn chứ chưa có rồng. Ô, nước chảy ngược lên chạy. Nước chảy ngược lên đó lại. Bỏ sát cho mé nha. Bỏ sát mé luôn nha. Nghe chỗ này nghe cấp mà cũng im lắm này. Lên. Khó quá. Được không? Bắt luôn. Bị nhỏ cũng dứt. Nuốt luôn. Nó ăn nó giờ rồi. Con đầu tiên nha các bạn. Được bữa không? Được. Chạy nó gom dưới bụi tre đó. Gom cho bụi tre. Có chứ, nãy giờ tôi thục thục nó chạy lên đó.
cái thằng nó đang cầm con sẩy. Ừ. Sẩy nè. Chạy đâu cho thoát. Dữ vậy. Dạ. Con này nước dữ vậy. Tố. Ai dám cười đâu chú. Dục nữa quý. Này hổ rồi đó. Má cá là gì? Cái này vô ổ rồi này kia cần làm đâu lại. Giang nó dễ bập bập cái ăn xong cái là trời. Còn hơi sâu nè, được trong đó đó, còn em mũi vô trong nhà mấy đế đó. Mấy dính mạnh. Trời ơi. Thank you.
vui. Lưới rồi. Lưới đây cục cục kia. Dính cá luôn lưới kìa. Sâu hả? Chảy đâu ông ơi. Chảy. Trong mà đó con dính cá im đó, chừng đó đó, dính mới im đó. Là ngay cái ông rồi. Quéo luôn chạy. Biết cái mồm rồi. Yeah. Ngày học chiêu chiêu vậy á. Cá bự trong trong cá nhỏ không? Nút không? Để cái câu với cá ăn khó biết. Cái câu để gì cá ăn khó biết. Ủa cá này cũng bự dữ bay. Không chạy, chạy đâu dữ vậy. Cá này coi kỹ dữ gì. Cá này bự nhất đồ đàn luôn quý. Trời ơi. Im nghe, im nghe. Im mà. Trời trời. Chắc cừ à. Chắc cừ tao à. Quá cừ im các bạn ơi.
Nó xuyên lâu mới thấy được cá bự lớn trời. Là tới rồi các bạn ơi. Còn gì nữa đâu. Mắt thôi lòi luôn. Cá này hơi ốm này nghe các bạn. Quá dài đòn. Khủng khiếp thiệt. Hên nguyên bữa nay để có con cá để la làng. Chứ không thôi nãy giờ ngồi em gu quay. Cái xiên lầu đường cá để la làng. Câu đó nửa ký nha. Chạy ngay vụt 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 chơi. Cá để la làng. Trời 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 dính nữa rồi. Nhỏ cũng được. Cá nhỏ mà con cá bự. Ai ngồi đây. Cá đi lạc bầy còn con cái nữa. Con đó con đực đến ấp còn con cái hỏi đi kiếm. Đó. Lụm nữa. Những cái lưỡi cặn thôi. Những cái bọc thôi. Giật cái dính liền luôn ơi. Giật cái dính liền luôn ơi. Đâu vậy các bạn ơi? Để nắp vào lại review cái này.